Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, Tử Dương đã thu phục thành công tất cả luyện dược sư của Dược Sơn Trang. Về đến tông môn, những người này đã được Tử Dương chiếu cố. Rất nhanh, thực lực đã tăng lên đáng kể, có thể nói người thấp nhất cũng đã là trúc cơ kỳ đỉnh phong. Trong khắp thành Tề Châu, thực lực Thiên Lam Tông hiện tại đã vang danh bốn bể. Sự phát triển thần kỳ này cũng đã khiến nhiều thế lực để mắt tới, trong đó có vị phó tướng quân làm việc dưới trướng của Hoàng thượng. Bộ Ngoại ta lời triệu tập về Hoàng đô, Lục Khai Sơn dẫn quân tiến thẳng hướng Thiên Lam Tông tại thành Tề Châu. Đem theo sắc khí ngút trời, hắn tự dặn lòng sẽ săn bằng tông môn này. Đám binh lính mặc dù không biết là ai đã đắc tội Lục Khai Sơn để một cao thủ cảnh giới độc thiên như gã kháng chỉ của Hoàng thượng nhất quyết phải lấy mạng hắn cho được, nhưng thân là tôi tớ, trong quân đội bọn họ chỉ có thể phục vụ mệnh lệnh vô điều kiện mà thôi. Rất nhanh, quân đội đã bao vây Thiên Lam Tông, thấy quân triều đình ập tới, đệ tử trong tông môn đã sợ đến xanh mặt. Mà đám người kia không khách khí đập cửa xông vào liền một đường chém tới, kinh nghiệm chiến đấu nhiều năm ở biên cảnh phát huy tối đa khiến cho những đệ tử Thiên Lam Tông trở tay không kịp. Hiện tại chỉ còn đám Lăng Thanh Thủ và Đỉnh Phong là còn miễn cưỡng có thể chống đỡ lại mà thôi. Thế nhưng rất nhanh vì phó tướng kia đã đích thân ra tay, bởi vậy bọn họ đã ngay lập tức bị đánh cho trọng thương. Tử Dương đang ở sông núi, vừa nhận được tin, hắn liền lập tức xuất hiện, nhìn thấy Lục Khai Sơn, Tử Dương lúc này đã hiểu ra vấn đề, thì ra là người quen cũ không mời mà đến. Nhìn đám đệ tử đã bị thương, thanh âm lạnh lùng trong miệng Tử Dương phát ra: "Nếu ta là ngươi, nhất định sẽ cách thành Tề Châu càng xa càng tốt, không ngờ nặng ngươi lại nhỏ như vậy, hôm nay còn dám xuất hiện ở đây." Đám binh lính thất kinh, một tên luyện khí kỷ mà có gan sỉ nhục tướng quân như vậy, khẩu khí cũng không nhỏ a. Nhìn vẻ mặt Tử Dương hoàn toàn khinh thường, không để mình vào mắt, Lục Khai Sơn tức giận vô cùng, siết chặt nắm đấm trong tay, gã gầm lên: "Ngươi sắp đi gặp Diêm Vương đến nơi rồi, còn mạnh miệng như thế, hôm nay ta sẽ thay Vân Sơn Tông tiễn ngươi một đoạn." Nói rồi, Lục Khai Sơn phóng đến phía Tử Dương phát động công kích, một đoàn hỏa cầu từ trong tay hắn huyễn hóa ra, đã tới trước mặt Tử Dương. Phía đối diện vẫn là cái bộ dạng cao cao tự đại, Tử Dương liếc mắt, những đạo hỏa cầu kia lập tức hóa thành tro bụi. Không dừng lại ở đó, lần này hắn thật sự không định chờ cho Lục Khai Sơn một con đường sống. Trên tay Tử Dương khẽ động, một con phượng hoàng lửa như phá không chui ra, nếu đối phương đã thích nghịch lửa đến vậy, hắn cũng không ngại châm thêm một mồi. Ngay khi hỏa phượng hoàng vừa xuất hiện, Lục Khai Sơn mặt mày biến sắc, đây là chuyện gì, sao có thể như vậy được? Theo quan sát của hắn, Tử Dương vẫn chỉ là luyện khí kỳ thôi mà, tại sao lại phát ra uy áp kinh khủng như vậy? Tuy nhiên, hắn vội trấn an lại bản thân, đường là một cao thủ độc thiên cảnh, lý nào lại run sợ trước một luyện khí kỳ nhỏ nhoi. Ngay sau đó, từ trên tay Lục Khai Sơn xuất hiện một thanh bảo đao, được bao phủ bởi hỏa diễm nóng cháy. Trong khoảnh khắc liệt diễm đao phóng ra, hơn nửa Thiên Lam Tông chìm trong biển lửa. Lúc này thì Tử Dương đã thật sự nổi giận, hỏa phượng hoàng trên không trung phóng đến, miệng hắn cũng gầm lên: "Nếu ngươi đã tự mình vác sắt đến đây, thì cũng đừng nghĩ đến chuyện rời khỏi." Ngay sau đó, Tử Dương đã xuất hiện trước mặt gã. Một giây sau, phóng ra một quyền như tử thần đòi mạng, khiến Lục Khai Sơn ôm ngực đau đớn, cả người quỵ xuống kinh hô hét lên: "Ngươi không phải luyện khí kỷ, ngươi thật sự là nguyên thần cảnh." Lời vừa dứt, cả cũng ngay lập tức ngã xuống, hiển nhiên đã mất mạng. Nháy mắt mặc kệ là Thiên Lam Tông đệ tử hay là đám binh lính cấp thấp nhất đã là nguyên anh kỳ đều trợn mắt há mồm. Đường là một cao thủ độc thiên bất khả chiến bại trên chiến trường, vậy mà giờ khắc này không thể trụ nổi một đòn trước tông chủ một tông môn nhỏ tại thành Tề Châu. Chuyện này đồn ra chỉ em mất mặt triều đình. Lúc này đến cả việc trả thù cho vị phó tướng của mình, đám binh lính kia cũng không kịp nghĩ đến. Cả đám nguyên anh kỳ lúc này 304 cẳng phát gió lên cổ mà chạy. Không nghĩ tới nửa canh giờ trước, bọn họ hừng hực khí thế không đến phá cửa Thiên Lam Tông, mà chỉ cho tới vài phút sau, khi Tử Dương xuất hiện, thống soái của bọn họ đang ngay lập tức mất mạng, mà bọn họ không trột thì cũng quẻ, căn bản chỉ có chạy là thượng sách. Sau khi đám người kia đi khỏi, nhìn Thiên Lam Tông bị liệt diễm thiêu cháy, đám đệ tử thì bị thương vô số, Tử Dương không khỏi buồn phiền. Cũng may, thiệt hại không quá lớn, hắn phóng ra chút linh khí sửa sang lại tông môn, bên cạnh đó, trị thương cho các đệ tử đã vì tông môn mà quyết chiến. Mặc dù rất nhanh đã sắp xếp ổn thỏa lại mọi thứ trong Thiên Lam Tông, nhưng hắn vẫn thấy phiền muộn như cũ, không ngờ bản thân chỉ sơ suất một chút đã khiến toàn bộ tông môn tổn thất như vậy. Lúc này mục quang hắn dõi theo mấy tu sĩ đang chạy trốn kia, cả người nhảy vọt lên một cái đã đáp xuống trước mặt bọn họ. Linh khí cuồng bạo từ trên người Tử Dương phóng thích ra, ngay lập tức bao vây đám người kia. Lúc này hắn lên tiếng: "Các người nghĩ Thiên Lam Tông là nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao?" Đám tu sĩ sợ xanh mặt, ấn tượng Lục Khai Sơn bị Tử Dương miểu sát khiến bọn họ vĩnh viễn không quên, liền đem mọi chuyện đổ hết lên đầu Lục Khai Sơn. Sau đó, bọn họ bị Tử Dương bắt về Thiên Lam Tông, xây dựng lại những kiến trúc đã bị hủy. Đến đây thì cũng hết tập 25 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.